có mặt ở Hoàng Thành Thăng Long và mình sẽ khám phá cái Hoàng Thành Thăng Long này là còn lại những cái điểm nổi bật gì của cái kiến trúc cổ xưa của thời kỳ phong kiến của nước Việt Nam. Mình ở Hà Nội nhưng mà nói thật là bây giờ mình mới đi vào đây để mà khám phá cái điểm này. Thì mình sẽ cùng chia sẻ với mọi người là chúng ta cùng xem là Hoàng Thành Thăng Long là đẹp đến đâu, nơi mà vua ở và các quan lại triều đình ngày xưa ở là như thế nào. Thì không biết là còn di tích thì còn lại được nhiều cái di chỉ không, thì xin mời. Hoàng Thành Thăng Long là quần thể di tích gắn liền với lịch sử của kinh thành Thăng Long, Đông Kinh và tỉnh thành Hà Nội bắt đầu từ thời kỳ Tiền Thăng Long, tức An Nam Đô Hộ Phủ từ thế kỷ thứ 7 qua các triều đại Đinh, Tiền, Lê và phát triển mạnh dưới các triều đại Lý, Trần, Lê và thành Hà Nội dưới triều Nguyễn. UNESCO đã công nhận khu trung tâm Hoàng Thành Thăng Long Hà Nội là di sản văn hóa thế giới. Đây là Đoan Môn, là một trong những cổng chính dẫn vào Cấm Thành. Đoan Môn là cửa vòm cuốn dẫn vào Điện Kính Thiên. Nó gồm 5 cổng xây bằng đá, phía ngoài là cửa Tam Môn. Nhưng vào khoảng năm 1812 đến 1814, vua Gia Long đã cho phá dỡ cửa Tam Môn để xây cột cờ, tức là cột cờ Hà Nội ngày nay. Các nghiên cứu khảo cổ đã cho thấy sự tồn tại của rất nhiều tầng văn hóa còn sót lại của các thời kỳ Lý, Trần dưới nền đất của Hoàng Thành. Kết quả khảo cổ học tại Đoan Môn càng củng cố thêm giả thiết về Đoan Môn thời kỳ Lý, Trần, Lê, về cơ bản tọa lạc tại cùng một vị trí. Đoan Môn đã trải qua bao nhiêu năm tháng thăng trầm lịch sử của nước Việt, biết bao nhiêu con người, sự kiện của đất nước đã đi qua, nhưng Đoan Môn vẫn đứng đó như minh chứng về sự trường tồn của lịch sử văn hóa và con người Việt. Sau năm 1954, nơi đây nằm dưới sự quản lý của Bộ Chính trị và Bộ Quốc phòng Việt Nam. Ngày nay nó đã được dân sự hóa để phục vụ tham quan du lịch, để người dân và du khách nước ngoài đến tìm hiểu về lịch sử của Hoàng Thành Thăng Long. Trước mắt các bạn từng là sân vận động Manzin do người Pháp xây dựng những năm 1940, hay còn gọi là sân vận động cột cờ. Xa xa là cột cờ do vua Gia Long xây dựng tại vị trí Tam Môn. Do sân Manzin nằm cạnh cột cờ nên còn gọi là sân cột cờ. Đây là nền điện Kính Thiên, được xây dựng vào năm 1428 đời vua Lê Thái Tổ và hoàn thiện vào đời vua Lê Thánh Tông. Điện Kính Thiên là nơi vua Lê Thái Tổ tuyên bố lên ngôi vào năm 1428 và về sau này trở thành nơi cử hành các nghi lễ long trọng nhất của triều đình, nơi tiếp đón sứ giả nước ngoài, nơi thiết triều bàn những việc quốc gia đại sự và thờ cúng. Đến năm 1816,
Tòa điện này được vua Gia Long cho xây dựng lại. Điện Kính Thiên trở thành hành cung cho các vị vua triều Nguyễn mỗi khi tuần du ra Bắc. Vua Thiệu Trị đã cho đổi tên Điện Kính Thiên thành Long Thiên vào năm 1846. Nhưng đến năm 1886, điện đã bị thực dân Pháp phá hủy để xây dựng nhà ban chỉ huy pháo binh. Hiện chỉ còn di tích bậc thềm và nền điện trong khu thành cổ Hà Nội ngày nay. Đôi rồng trầu và bậc thềm đá phía trước điện được giữ nguyên từ thời Lê Sơ, từ thế kỷ 15 cho đến nay. Chúng ta đang ở trong không gian văn hóa nghệ thuật tranh dân gian Việt Nam. Tranh dân gian của Việt Nam dù có nhiều dòng tranh khác nhau nhưng nhìn chung đều được dựng hình theo kiểu lấy các nét khoanh, lấy các mảng màu và bao lại toàn hình. Do đặc điểm của tranh dân gian là để phục vụ đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân, phục vụ việc thờ cúng, trang hoàng trong ngày Tết, cho nên cần phải có số lượng lớn mà giá cả không được đắt. Vì thế mà người làm tranh đã sử dụng phương pháp khắc ván rồi từ đó sao in ra nhiều bức tranh. Nhìn chung, cách in tranh chủ yếu là sử dụng ván khắc. Các bản ván khắc chủ yếu làm từ gỗ. Đầu tiên, nghệ nhân sẽ khắc lên bản gỗ đường nổi thể hiện những đường nét chính của tranh. Sau này, khi in tranh ra giấy, người làm tranh lại tiếp tục tô vẽ để hoàn thiện bức tranh đó. Còn đối với một số tranh đơn giản thì người thợ không cần tô vẽ thêm nữa mà tranh được đưa ra khi in xong. Nghệ thuật in tranh qua các bản gỗ khắc nổi xuất hiện từ xa xưa, được lưu truyền từ đời này qua đời khác. Hầm chỉ huy T1 là công trình sở chỉ huy tác chiến của Bộ Tổng tham mưu Bộ Quốc phòng Việt Nam, được xây dựng vào năm 1964. Hầm nằm bên trong khuôn viên trung tâm Hoàng Thành Thăng Long, có khả năng chống được sức công phá của bom tấn và tên lửa, trụ được qua một vụ tấn công nguyên tử và vũ khí hóa học. Hầm được chia thành 3 phòng, tổng diện tích là 64 m², đúc bằng bê tông cốt thép nguyên khối với khối lượng khoảng 1.000 mét khối. Phòng trực ban tác chiến rộng khoảng hơn 40 m² là nơi làm việc liên tục 24/24 giờ của kíp trực ban tác chiến do Cục Tác chiến, Bộ Tổng tham mưu đảm nhiệm, có nhiệm vụ trực tiếp trả lời Chủ tịch Hồ Chí Minh khi người gọi. Đây cũng là nơi các lãnh đạo cao cấp của Đảng, Nhà nước, quân đội đến làm việc, chỉ huy trong suốt 2 cuộc chiến tranh phá hoại miền Bắc của đế quốc Mỹ. Từ căn hầm này, những hồi còi đầu tiên báo động phòng không toàn thành phố Hà Nội đã vang lên. Mệnh lệnh chiến đấu được truyền tới các đơn vị tên lửa phòng không. Sau năm 1975, căn hầm này gần như không được sử dụng. Đến năm 2012, căn hầm đã được chỉnh trang, tu sửa và năm 2017 chính thức mở cửa đón khách tham quan nhân dịp kỷ niệm 45 năm chiến thắng Điện Biên Phủ trên không.
Ở đây là có các cái tảng, cái cục gạch và cả gạch cả đá nữa. Đây là gạch này, đây là đá này, cả gạch cả đá. Cái này là để xây thành với cả xây cung điện, mà bây giờ thì chắc là người ta đào ở dưới đất lên, cho nên là Nhà D67 được xây dựng vào năm 1967. Có lẽ vì lý do đó mà căn nhà được lấy tên là D67. Chính giữa là phòng họp của Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương rộng 76 m². Bên cạnh là phòng nghỉ giải lao rộng 37 m². Căn phòng nhỏ phía đông là nơi làm việc của Đại tướng Võ Nguyên Giáp rộng 35 m². Căn phòng nhỏ phía tây là nơi làm việc của Đại tướng Văn Tiến Dũng rộng 35 m². Từ nhà D67 có 2 cầu thang nối thẳng xuống hầm ngầm D67, còn gọi là hầm Quân ủy Trung ương. Đó là tòa nhà 1 tầng với diện tích 604,41 m², nằm cách nhà con rồng 30 m ở phía sau, kết cấu móng, tường và mái bằng bê tông cốt thép nguyên khối Mark 400. Tường ngoài dày 0,6 m, tường ngăn dày 0,28 m, mái có 3 lớp, trần dày 0,15 m, ở giữa đệm cát dày 0,7 đến 1,15 m, lớp trên dày 0,35 m. Di tích nhà D67 gắn liền với hoạt động của Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam. Ngôi nhà này là một phần của hậu lâu xưa. Hậu lâu rộng khoảng 2.392 m². Xưa được gọi là Tĩnh Bắc Lâu, được xây dựng từ sau đời Hậu Lê, là nơi ở và sinh hoạt của hoàng hậu và công chúa. Vào thời Nguyễn, Hậu Lâu là nơi ở của các cung tần, mỹ nữ đi theo nhà vua mỗi chuyến công du ra Bắc Hà. Người Pháp gọi Hậu Lâu là lầu công chúa hay Pagode des Dames, tức là chùa các bà. Cuối thế kỷ 19, Hậu Lâu bị hư hỏng nặng,
Sau này người Pháp đã cải tạo xây dựng lại như hiện nay. Với các vết tích kiến trúc khai quật được, có thể khẳng định một lần nữa Hậu Lâu nằm trong khu vực trung tâm của Hoàng thành Thăng Long thời Lý, Trần, Lê. Trong đấy có mùi hương trầm rất là thơm. Giờ chúng ta đi vào trong trước này. Ở đây thì có cái dòng chữ là bởi vì cái nhà này được xây lại từ thời Pháp. Tại vì sau khi Pháp tấn công vào cổng thành phía Bắc thì cái nhà nó bị hư hại, cho nên là sau thời Pháp đã xây sửa lại như thế này. Thì ở đây là có các cột bằng sắt như thế này thì chắc là do người Pháp người ta mang sang người ta lắp vào. Đây là chữ viết Paris này. Ở đây nó có cái kiến trúc giống như một cái gian thờ ấy. Một kiến trúc giống như một cái gian thờ, nhưng mà ở đây thì không thấy bày biện để bàn thờ hay là cái đồ thờ nữa. Nhưng mà cộng với cái khói hương trầm thì chúng ta có cái cảm giác giống như kiểu là một gian thờ. Cộng với cái tư liệu lịch sử ở đây đã là cái nơi mà Hậu Lâu và các cung tần mỹ nữ là ở để hộ giá nhà vua. Bây giờ chúng ta đi lên. Đây, bậc rất là cao. Đúng là ở đây có kiến trúc của gian thờ ở đây, nên là cái bậc đi xuống rất là cao, còn nóc thì thấp thôi. Công trình được xây dựng bằng gạch, phía dưới là hình hộp, trên là công trình kiến trúc 3 tầng. Lầu dưới có 3 tầng mái, lầu trên là 2 tầng mái. Phần mái phỏng theo kiến trúc cổ truyền của Việt Nam, kiểu mái chồng diêm, có các đầu đao nhưng toàn bộ mái là kết cấu gạch và bê tông. Trên đắp ngoài giả ngói. Giờ đây, khi thời gian đã đi qua, những gì còn lại là lịch sử, là ký ức, là hoài niệm của mỗi chế độ, mỗi con người ở mỗi thời kỳ. Chúng ta hãy tìm hiểu về lịch sử để biết giá trị nhân văn của cuộc sống, để trân quý về thế giới hiện tại chúng ta đang sống. Vì tất cả rồi cũng trở thành lịch sử, thành quá khứ, thành dĩ vãng. Hãy bảo vệ giá trị lịch sử để tiếp bước tương lai.